Xin chào mừng tất cả anh em đã quay trở lại với tin tức sân cỏ. Anh em có bao giờ thắc mắc tại sao Inter Milan dưới bàn tay của tiểu Inzaghi lại kiểm soát bóng nhìn có vẻ không hoa mỹ, nhưng hiệu quả lại cực cao không? Sao họ lên bóng vừa đơn giản, trực diện, nhưng phòng ngự lại kín kẽ đến khó tin? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách 4 giai đoạn cốt lõi trong hệ thống kiểm soát bóng của tiểu Inzaghi, để xem thế nào là một lối chơi kiểm soát bóng vừa hiệu quả lại vừa sát thủ. Chúng ta sẽ bắt đầu từ giai đoạn cơ bản nhất, triển khai bóng từ sân nhà. Đây là một trong những khía cạnh sáng tạo nhất của Inzaghi. Ông ấy có hai ý tưởng chính để đưa bóng lên. Đầu tiên, thủ môn Sommer sẽ dâng cao tham gia vào quá trình luân chuyển bóng. Điều này giờ đây đã rất phổ biến trong bóng đá hiện đại rồi. Trên lý thuyết, Inzaghi sắp xếp đội hình với 3 trung vệ, nhưng khi vận hành thực tế, vị trí của họ sẽ được điều chỉnh như thế này. Trung vệ lệch phải Pava sẽ đứng bên phải Sommer, trung vệ trụ Acerbi đứng bên trái, còn trung vệ lệch trái Bastoni sẽ di chuyển rộng ra biên, trám vào vị trí của wingback trái Di Marco. Lúc này, Di Marco sẽ lập tức dâng cao, đứng ngang hàng với Lautaro Martinez và Marcus Thuram tạo thành tuyến đầu. Ở cánh đối diện, wingback phải, dù là Dumfries hay Dasmian, sẽ lùi về bọc lót khoảng trống bên hành lang cánh phải. Khi đó, bộ ba tiền vệ vẫn giữ vị trí quen thuộc của mình, toàn đội duy trì sự năng động rất lớn, đặc biệt là sự tích cực di chuyển của ba tiền vệ trung tâm. Đội hình lúc này sẽ tự nhiên chuyển thành 5-3-3. Ý tưởng thứ hai cũng tương tự, thủ môn vẫn tham gia vào việc triển khai bóng, khác biệt ở chỗ, Pava sẽ về lại vị trí wingback phải, Bastoni đứng ở vị trí wingback trái, Angon lùi xuống bên phải Sommer, Acerbi ở lại bên trái, Barrel và Mkhitaryan sẽ đứng ở rìa vòng cấm, trở thành những điểm nhận bóng tuyến 2. Hai wingback lúc này sẽ dâng cao, cùng với Thuram và Lautaro tạo thành bộ tứ tấn công phía trên. Đội hình chuyển thành 5-0-4, với thủ môn vẫn tham gia vào vòng tròn luân chuyển khi đối mặt với pressing tầm cao, đặc biệt là phòng ngự bắt người chặt chẽ. Inzaghi còn thêm một tiểu xảo để phá giải áp lực từ đối phương, ví dụ như tình huống này. Pressing tầm cao bắt người với Inter, cách ứng phó của Inzaghi là cho Barrel và Mkhitaryan kéo giãn khoảng cách hai bên rìa vòng cấm, buộc cầu thủ theo kèm họ phải rời vị trí, mở ra đường chuyền thẳng vào trung lộ cho thủ môn Sommer. Lúc này, Lautaro Martinez lùi về nhận bóng, trực tiếp lấy bóng từ chân thủ môn. Đây chính là ý tưởng đơn giản mà hiệu quả của Inzaghi để phá pressing tầm cao bắt người. Trong chiến thuật của Inzaghi có hai triết lý cực kỳ quan trọng. Thứ nhất là tạo ra và tận dụng khoảng trống, thứ hai là di chuyển liên tục khi có bóng và không bóng. Chúng ta hãy giải thích đơn giản hai triết lý này, vì chúng rất quan trọng. Triết lý đầu tiên, tạo ra và tận dụng khoảng trống, là yêu cầu cơ bản của Inzaghi đối với tất cả các cầu thủ. Chỉ cần có khoảng trống xuất hiện trên sân, phải lập tức tận dụng nó, thậm chí có thể rời bỏ hoàn toàn vị trí của mình chỉ để lao vào khoảng trống. Đó, để anh em dễ hình dung hơn, chúng ta xem một ví dụ. Pha tấn công này, Inter triển khai bóng từ sân nhà như thường lệ, một tiền vệ lùi xuống nhận bóng, thu hút cầu thủ Atalanta lao theo. Kết quả là phía sau anh ta xuất hiện khoảng trống. Di Marco nhận thấy khoảng trống này, lập tức từ biên lao vào. Acerbi thấy khoảng trống mới xuất hiện sau pha di chuyển của Di Marco, cũng sẵn sàng dâng lên. Dù lần này bóng không đến chân anh ấy, nhưng các cầu thủ Inter tiếp tục luân chuyển, không ngừng tìm những khe hở mới. Cuối cùng, họ đã tạo ra một khoảng trống khác phía sau hàng thủ Atalanta. Lần này, Acerbi chớp thời cơ băng lên và nhận bóng thành công. Đây chính là nguyên tắc đầu tiên trong hệ thống của Inzaghi. Chỉ cần khoảng trống xuất hiện, phải lập tức tận dụng. Nguyên tắc thứ hai, di chuyển liên tục khi có bóng và không bóng. Nguyên tắc này thực chất là để phục vụ cho nguyên tắc đầu tiên, bởi vì việc di chuyển không ngừng và liên tục hoán đổi vị trí sẽ xé toang hàng phòng ngự đối ở mức tối đa, tạo ra khoảng trống. Đây chính là ý tưởng tổng thể của Inzaghi ở giai đoạn triển khai bóng, và hai nguyên tắc này không chỉ áp dụng ở giai đoạn đầu mà sẽ được quán triệt xuyên suốt tất cả các giai đoạn kiểm soát bóng. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về giai đoạn thứ hai, phát triển tấn công và kiểm soát bóng ở khu vực giữa sân. Chúng ta sẽ chia làm hai phần, khu vực trung lộ và khu vực biên. Ở khu vực trung lộ, Inzaghi có xu hướng tạo ra ưu thế về quân số ở khu vực cục bộ, giúp cầu thủ dễ dàng tìm thấy nhau hơn và đưa bóng lên khu vực 1/3 cuối sân đối phương. Ưu thế về quân số này chủ yếu dựa vào Lautaro Martinez lùi về tham gia khu vực giữa sân, tạm thời tạo thành bộ tứ tiền vệ. Điều này sẽ đặt các trung vệ đối vào hai lựa chọn, một là không theo, để Lautaro tự do nhận bóng, hai là theo kèm, nhưng làm vậy sẽ lộ ra khoảng trống phía sau lưng, và Marcus Thuram có thể chớp thời cơ băng lên tận dụng. Ở khu vực biên, Inzaghi vẫn đề cao ưu thế về quân số, nhưng ở đây không dựa vào một cơ chế di chuyển rõ ràng, mà thông qua việc tập trung binh lực, đưa một lượng lớn cầu thủ tập trung về phía có bóng, tự nhiên tạo ra ưu thế cục bộ ở biên. Sang đến giai đoạn thứ ba, kiểm soát bóng và tổ chức tấn công ở khu vực 1/3 cuối sân. Ở khu vực này, Inzaghi không phải là kiểu huấn luyện viên kiểm soát bóng đến cùng như Pep Guardiola,
Mục đích của ông ấy trực diện hơn, đưa bóng đến trước khung thành nhanh nhất, đơn giản nhất có thể, tạo ra cơ hội dứt điểm, dựa vào sơ đồ 3 trung vệ chơi trực diện. Ở khu vực 1/3 cuối sân, ông ấy cực kỳ chú trọng đến mật độ cầu thủ trong vòng cấm. Ví dụ, khi bóng ở cánh trái, đội bóng sẽ cố gắng đưa nhiều cầu có thể vào trong vòng cấm, khi bóng ở cánh phải cũng thực hiện thao tác tương tự. Cách làm này giúp tăng đáng kể xác suất ghi bàn. Nói tóm lại, ở giai đoạn này, Inzaghi theo đuổi lối chơi tấn công trực diện, nhanh chóng, đơn giản, đồng thời tận dụng sự năng động và tự do rất cao của toàn đội để mỗi cầu thủ đều phát huy giá trị tối đa. Giai đoạn thứ tư là giai đoạn không bóng, tức là hệ thống phòng ngự khi đội bị mất quyền kiểm soát bóng. Khi phòng ngự, Inzaghi vẫn giữ hệ thống 3 trung. Lúc này, hai wingback sẽ lùi về tạo thành sơ đồ 5 hậu vệ, toàn đội hình được định hình thành 5-3-2. Cốt lõi của sơ đồ phòng ngự này là bịt kín trung lộ, dùng 5 người khóa chặt các đường chuyền vào trung tâm, buộc đối phương phải đưa bóng ra biên. Một khi đối phương bị dẫn dụ ra biên, Inzaghi sẽ nhanh chóng bố trí số đông cầu thủ ở đó, tạo thành ưu thế quân số cục bộ ở biên. Bộ 3 tiền vệ cùng 2 tiền đạo sẽ nhanh chóng di chuyển về phía đó để vây ráp phòng ngự. Như anh em thấy trên màn hình, có 2 điểm khiến Inter Milan trở thành đội bóng hàng đầu thế giới khi không có bóng. Thứ nhất, toàn đội từ trên xuống dưới đều tuân thủ kỷ luật chiến thuật của huấn luyện viên, không ai được phép lười biếng khi phòng ngự. Anh em sẽ thường xuyên thấy tiểu Inzaghi đứng ngoài đường biên, không ngừng đưa ra chỉ đạo phòng ngự cho các cầu thủ. Thứ hai, là sự quyết liệt và máu lửa mà hàng phòng ngự 5 người của họ thể hiện. Bởi vì có 5 người ở tuyến dưới, nên ngay cả khi người rời vị trí để pressing hay bọc lót, hàng thủ cũng sẽ không bị mất vị trí hay xuất hiện lỗ hổng. Đội hình sẽ tự nhiên chuyển thành hàng thủ 4 người, vẫn duy trì sự vững chắc. Như hình ảnh đang hiển thị, khi tiểu Inzaghi quyết định thực hiện pressing tầm cao, ông ấy sẽ áp dụng hệ thống pressing bắt người, tức là mỗi cầu thủ Inter Milan sẽ theo kèm chặt một cầu thủ của đối phương. Như anh em đang thấy trên màn hình lúc này, tự chung lại, Inter Milan của tiểu Inzaghi không phải là đội thắng trận nhờ kiểm soát bóng đẹp mắt, mà là một tập thể dựa vào sự hiệu quả, tính kỷ luật và khả năng phối hợp để tạo ra sức công phá thực sự. Nếu video này giúp anh em hiểu thêm về chiến thuật của Inter Milan, hãy nhấn like, subscribe và chia sẻ để nhiều người cần nó hơn được biết nhé. Anh em đã kiên nhẫn theo dõi, hẹn gặp lại ở những video lần sau.